Món tiếp theo chúng mình sẽ làm đó là món miến xào với tảo xoắn. Đây là một món mà rất là phù hợp cho mâm cỗ, và chúng ta sử dụng tảo xoắn như thế này nó sẽ giúp cho lượng đạm và dinh dưỡng cho người ăn chay cần thiết. Nguyên liệu của món này gồm có miến mình ngâm nước lạnh, tảo xoắn mình cũng đã ngâm nước lạnh và rửa lại nhiều lần cho đỡ nhớt. Mình sử dụng thêm ớt chuông đỏ, ớt chuông xanh và một ít hành tây. Về gia vị nêm cho món này sẽ gồm có dầu hào, xì dầu, một ít bột nêm và một ít đường, hạt tiêu. Vậy là mình vừa mới làm xong món miến xào với tảo xoắn. Đây là một món rất là thích hợp để chúng ta tạo thành một cái mâm cúng hoàn chỉnh đủ vị. Yêu cầu của món này là miến thấm nhưng mà không bị dính bết, và tảo xoắn cũng như là các loại củ quả trong này vị đều vừa tới. Tảo xoắn không bị tanh và có vị thấm sâu vào trong từng thớ tảo xoắn một. Các bạn hãy ấn vào nút đăng ký kênh để cùng với mình lại học thêm nhiều món chay hơn các bạn nhé.